Hi, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Người Chăn Cừu. Tập trước thì chúng ta đã cùng nhau khám phá đảo Mabu và tham quan làng của tộc người Ba Dao, tộc người du mục biển cuối cùng trên thế giới. Trong tập này thì hãy tiếp tục cùng Cừu khám phá những hòn đảo xinh đẹp khác ở Sempona, cùng nhau lặn biển, cùng nhau ngắm sao, cùng nhau leo núi và cùng nhau trải nghiệm vô vàn cái điều thú vị khác nữa mà mình chưa kịp bịa ra. Nói chung là hay lắm, xem đi. Hi, chào buổi sáng mọi người. Hôm nay là sáng thứ hai của tôi tại đảo. Đôi mắt tôi thì bây giờ vẫn đang lim dim vì thiếu ngủ, nhưng mà vẫn cố gắng thức dậy sớm để có thể đón bình minh. Vì hôm qua thì đã hạ quyết tâm là hôm nay sẽ phải phục thù rồi. Ngoài trời lúc này đang đổ một vài cái giọt mưa tí tách. Cứ tưởng là sáng nay lại phải đón cái bình minh xịn nữa rồi, nhưng mà không. Sáng hôm đấy là một trong những cái buổi đón bình minh đẹp nhất mà tôi từng có. Mưa, biển và mặt trời, tất cả như đang hòa quyện lại với nhau để tạo nên một cái khung cảnh choáng ngợp, khiến một thằng khô khan như tôi cũng bày tổn thức. Bức tranh tuyệt vời đấy còn được tô điểm chấm phá thêm bằng một cái chú cầu vồng bé bé xinh xinh ở phía xa xa ngoài khơi kia nữa. Buổi sáng như này là quá đủ các bạn, cần xuyên sáng nữa. Thôi, nói chung bốc phét thế là đủ rồi. Giờ tôi đi ăn sáng ấy. Chứ sáng nay trong cái lịch trình của bọn tôi thì có cái tiết mục leo núi. Giờ mà không ăn thì lát lên đỉnh chắc tụt mẹ ta mất. Như đã nói trên thì sáng nay bọn mình sẽ đi leo núi Bồ Hây Đu Lang. Đang có chút lo lắng là sáng nay trời mưa lâm râm nên là không biết là ban quản lý ở đấy có cho khách du lịch leo núi không nữa. Đúng 9 giờ thì tàu của bên tổ chức tour đón bọn mình ở resort. Cả nhóm mới tiếp tục lên đường với cái hy vọng là sáng nay vẫn có thể leo được núi Bồ Hây Đu Lang. Nào đến lượt anh Sơn đấy. Anh Sơn nhảy nhẹ thôi, không sập thuyền nhá. Bồ Hây Đu Lang là hòn đảo lớn thứ hai trong số 8 hòn đảo nằm trong công viên hải dương Tun Sakaran, được bảo vệ và quản lý nghiêm ngặt bởi chính phủ của Malai. Một lần tình cờ trên mạng thì mình nhìn thấy cái bức ảnh về hòn đảo này, và đấy cũng là một trong những cái lý do chính đã thôi thúc mình tới đây. Để có thể leo được cái núi này thì các bạn sẽ phải đăng ký với ban quản lý ở đây trước nha. Cái vấn đề này thì bên tổ chức tour của bọn mình đã làm hộ rồi nên cũng không cần phải lo. Nói hiking thì nghe phức tạp nhưng mà cái núi này thực tế nó không có cao lắm đâu các bạn. Các bạn chỉ cần leo tầm 15 phút đã lên tới đỉnh rồi. Và đây chính là cái khung cảnh đã thôi thúc mình đến với Sempona. Mình rất là thích những cái chỗ nào mà có cả biển cả núi như thế này. Leo lên một cái ngọn núi cao nhất của đảo rồi phóng tầm mắt xuống dưới đại dương. Lúc đấy cả cái thế giới thu nhỏ như nằm trong mắt của bạn luôn. Hai nào. Tham quan Bồ Hây Đu Lang xong thì bọn mình lại tiếp tục di chuyển tới một cái hòn đảo có tên là Matabuan. Hòn đảo này cũng là một trong 8 cái hòn đảo nằm trong công viên hải dương Tun Sakaran. Theo kế hoạch ban đầu thì bọn mình sẽ tới hòn đảo này dừng chân nghỉ ngơi và ăn trưa. Nhưng mà do hôm nay thủy triều dâng sớm nên là tàu không thể tiến được vào bờ. Vì vậy nên bọn mình đã phải đỗ ngay tại biển, cả cái địa điểm cách đảo tầm 1 km để ăn trưa ngay trên biển luôn. Các ông nhìn quả view ăn trưa của tôi này, ngay giữa biển Sulu rộng lớn, xung quanh 4 bề là nước. Ăn đứt quả view ở trong những khách sạn hay khu resort hạng sang luôn. Quay thêm một vài shot nữa để cho mọi người có thể ngắm được Matabuan từ trên cao. Và bây giờ thì tôi đi lặn biển đây, và vui mình ngay lập tức xuống dưới cái dòng nước thiên đường màu xanh kia. Từ nãy đến giờ tôi nhìn mọi người bơi lội tung tăng dưới kia tôi mắc lắm rồi.
Phùng vẫy chán chê ở Matawabon xong thì đoàn chúng mình tiếp tục di chuyển đến một cái hòn đảo cuối cùng của ngày hôm nay. Đấy là hòn đảo Sibuan. Hòn đảo này cũng hết nước chấm các bạn ạ. Nước biển trong vắt thấy ngay được cả đáy. Hai bên bờ của đảo thì được phân cách bởi một cái dải cát trắng dài trông rất là xinh và lạ mắt. Chỉ tiếc mỗi cái là chỗ này thì người ta không có cho phép bay flycam nhá. Mình vừa bay một chút thì đã có ban quản lý lại nhắc nhở yêu cầu hạ máy bay và sau hết video của mình. Tiếc màu nước nó đẹp chỉ giữ lại được mỗi cái tấm hình này thôi. Bơi lội thêm xíu nữa, cùng nhau chụp một vài tấm hình làm kỷ niệm và sau đó thì chúng mình lên lại tàu để quay trở về resort. Kết thúc tour đi đảo của ngày hôm nay. Và phải nói thật công bằng thì đây là một trong những cái tour đi đảo xuất sắc nhất mình từng được đi. Núi hùng vĩ, biển thì rất là đẹp và đại dương thậm chí còn đẹp hơn. Có những con cá mà đây là lần đầu tiên trong đời mình nhìn thấy luôn đấy. Đây là bữa tối cuối cùng của chúng tôi ở đây resort. Ăn sang xíu, mấy hôm nay ăn cơm hộp khổ quá rồi mà. Ok, rồi ăn cơm thôi mọi người. Như thường lệ thì sau khi ăn cơm cả lũ chúng tôi lại kéo nhau ra ngoài phòng làm sao tiếp. Tối nay thì vũ trụ thiết đãi chúng tôi một bầu trời đầy sao. Không biết có phải vì đây là đêm cuối cùng ở đảo nên Thượng Đế ưu đãi chúng tôi như thế này không, nhưng đây có lẽ là một trong những bữa tối thịnh soạn nhất mà tôi từng có. Thịnh soạn ở đây là về mặt tinh thần. Và tối hôm ấy tôi đã quyết định ngủ ngoài trời các bạn. Không màn không chiếu, chỉ một cái tấm vải mỏng lót lưng ngăn cách với mặt sàn gỗ thôi. Như một đứa con nít thì tôi muốn ôm trọn cả cái bầu trời đêm nay. Vì tôi biết là ngày mai thì tôi phải xa cái bầu trời đẹp đẽ này rồi. Đêm qua gió mát hiu hiu, tôi ngủ tiếp đi khi nào chẳng biết luôn các bạn. Tối qua tôi còn mơ thấy có cá sấu băng nữa cơ. Chẳng biết là có thật hay không. Chỉ biết là sáng bạn tôi bảo tối qua tôi ngáy rất to. Sau 3 ngày ăn đồ ăn local thì bây giờ một bát mì tôm như này chẳng khác gì là sơn hào hải vị các bạn ạ. Đúng là không có gì có thể sánh bằng được cái món ăn sáng quốc dân này của Việt Nam. Ăn sáng no nê xong thì bọn tôi trở về phòng để dọn đồ và check out. Thế là hết 3 ngày ở đây. Đã đến lúc phải tạm biệt Grandad Resort rồi. Check out xong rồi các bạn tưởng bọn tôi sẽ đi về đúng không? No, bọn tôi sẽ đi chơi tiếp. Đi nốt cái tour đảo còn sót lại trong 3 tour mà resort đã offer cho chúng tôi. Tại sao mình là phải chọn một trong 3 trong khi mình có thể chọn cả 3 đúng không? Anh Sơn trong đoàn tôi nói thế đấy, nên là tôi làm theo thôi. Hòn đảo đầu tiên mà chúng tôi ghé thăm vào sáng hôm nay đấy chính là Timba Timba. Hòn đảo này cũng rất là đẹp và có một vài nét tương đồng giống với đảo Sibuan mà chúng tôi đã ghé thăm vào hôm qua. Nước biển thì rất là trong và xanh, thấy ngay tận cả đáy các bạn.
Chỉ tiếc mỗi một điều là vừa bay được vài vòng flycam thì mấy ông tour guide đã giục bọn tôi quay trở lại tàu để đi sang đảo tiếp theo. Chưa kịp bơi lội gì luôn. Cảm giác khá là vội vã cho cái tour sáng nay các bạn ạ. Địa điểm tiếp theo của chúng tôi sẽ là đảo Mataking. Đoàn sẽ dừng chân ở đây để nghỉ ngơi và ăn trưa. Sau đấy thì buổi chiều sẽ tiếp tục đi snorkeling tiếp. Đang chuẩn bị ăn trưa thì quái vật mây đen kéo tới các bạn ạ. Trời chuyển mưa khá là nhanh. Bắt đầu nói làm nhảm nói động ý đấy. Đứa nào nói ra câu đó. Đây là bữa trưa của chúng tôi ở đảo các bạn ạ. Sao cơm ngon không Châu Lì? Không nói đến nơi à? Chị Hiền. Hello. Bé Sơn ăn gần xong, mình giỏi chưa? Trời đang mưa bão. Chiều nay lại tiếp tục lặn biển, ngắm cá và ngắm rùa. Vẫn không có gì hơn ngoài một chữ tuyệt vời các bạn. Nói chung là rất là đẹp. Ai mà yêu thích bộ môn lặn biển thì nhất định là các bạn phải ghé thăm Sempona một lần nhé. Trải nghiệm trực tiếp bằng đôi mắt của các bạn thì thấy rằng những lời mà mình chia sẻ trên là bốc phét hết. Vì thực tế ngoài đời đôi khi nó còn đẹp hơn gấp vạn lần nữa. Bây giờ thì tàu của chúng tôi đang trên đường di chuyển về đất liền. Gió và sóng biển như đang vuốt ve tôi lần cuối. Tối nay thì bọn tôi sẽ ngủ lại thị trấn một đêm rồi ngày mai thì sẽ bay trở về KL các bạn. Ăn uống nghỉ ngơi ở thị trấn cho nó thoải mái. Dù sao thì mấy ngày vừa rồi cũng đi chơi liên tục nên là đã đến lúc cơ thể phải sạc pin rồi. Bây giờ là 6 giờ tối và bọn mình thì đang lấy lang thang chuẩn bị đi ăn nè. Đói bụng quá rồi. Cả ngày hôm nay đi lặn biển rồi đi đảo các thứ mệt dã rời. Bây giờ thì đi nạp năng lượng thôi. Tối nay thì bọn mình sẽ ăn tối ở một nhà hàng có tên là Sea View Cafe. Nhà hàng này thì chỉ cách cái khách sạn bọn mình ở có 5-10 phút đi bộ thôi. Nhìn cái view ngoài trời thoáng mát như thế này là đã ưng cái bụng rồi. Nếu các bạn là fan của hải sản thì thị trấn này phải gọi là thiên đường nha. Vì hải sản ở đây rất là tươi và rẻ luôn. Một con cua to đùng mà chỉ 500.000 một cân đã bao gồm chế biến các bạn. Bọn mình gọi nhum biển này, cua, mực, cơm rang đủ thứ mà khi chia ra đầu người đâu đó mỗi người có hơn gần 200.000 Việt ấy. Rất là rẻ luôn. Chỗ ăn này rất được nên là các bạn đừng bỏ qua khi mà ghé thăm Sempona nhé. Đánh chén no nê xong thì cả lũ đi dạo một chút rồi kéo nhau về khách sạn này. Tối nay thì mình đi ngủ sớm thôi. Bởi vì mấy ngày hôm nay ngày nào cũng thức đến 11-12 giờ đêm ngắm sao. Cảm giác thiếu ngủ kinh khủng. Hello, chào buổi sáng mọi người. Hôm qua ngủ được một giấc khá là ngon lành nên là sáng nay tỉnh dậy rất là thoải mái. Giờ chỉ biết làm gì nên chắc tôi sẽ lôi flycam ra bay vài vòng quanh thị trấn cho vui trong lúc chờ mấy mẹ tìm tôi dậy đi ăn sáng. Bây giờ thì bọn mình đang ăn sáng ở một cái food court cạnh bến tàu. Là một tô bún hải sản húp xì sụp ngồi ngắm tàu thuyền đi lại cũng phết các bạn. Ok không Quỳnh? Ok, không trả chân tí nào. Sáng hôm nay thì chủ yếu bọn tôi sẽ chỉ thư giãn dạo dạo quanh thị trấn thôi. Và chiều nay thì bọn tôi sẽ ghé thăm một địa điểm thú vị nữa trước khi mà ra sân bay để bay về KL. Ăn sáng xong thì mình đi lang thang để tìm chỗ sửa điện thoại cho đứa em trong đoàn. Thì mình lại tình cờ thấy một cái thánh đường Hồi giáo khá là đẹp. Bây giờ để mình đi ra mặt trước xem thế nào nhá. Rất là rộng lấy luôn. Đây mới là đúng cái khu của người Malai, người đạo Hồi ở Sempona này. Chứ còn lúc nãy ở bến cảng với những cái khu trung tâm ấy thì bây giờ toàn là người Trung Quốc hết rồi. Loay hoay một hồi thì cũng đã đến 12 giờ trưa. Cả lũ dọn đồ check out rồi kéo nhau đi ăn trưa. Đây là cái nhà hàng mà bọn mình sẽ ăn trưa ngày hôm nay các bạn này. Cái nhà hàng này thì mình hôm qua bọn mình đi lang thang thì tình cờ phát hiện ra thôi. Xong rồi mình hỏi review của những người quanh quanh đây thì bảo là một trong những hàng ngon nhất về hải sản ở đây. Đúng kiểu ngon bổ rẻ.
Nhà này có view biển nhá, nhìn xịn xó. Đấy. Về theo thì thích nhất là quán ăn uống này. Giá thì rất là rẻ mà đồ ăn thì tươi nữa. Đây là cái bể hải sản này. Trưa nay bọn mình gọi khá nhiều đồ ăn đấy. Có cơm này, rau này, sò điệp sốt tỏi này, một bát canh cá tứ xuyên to đùng. À, ngoài ra mình còn gọi cái món bào ngư sốt cay nữa. Chưa được ăn bào ngư bao giờ nên là mình cũng muốn thử cái cho biết. Lúc tính tiền thì lại hết hồn tập 2 vì rẻ các bạn. Ở cái đống đồ ăn này mà bọn mình chia ra đầu người, đâu đấy mỗi người lại hết có tầm 200.000 tiền Việt gì đấy thôi. Thế nên là mình mới rút ra một điều ấy, là nếu các bạn muốn ăn ngon và rẻ thì các bạn nên ở lại trên thị trấn. Và cứ mỗi sáng là các bạn sẽ bắt tour đi chơi đảo. Còn nếu các bạn ăn uống dễ tính như mình ấy thì có thể ở khách sạn trên biển luôn để mà trải nghiệm. Ăn uống xong xuôi thì chúng tôi lại bắt Grab di chuyển tới cái địa điểm tham quan cuối cùng trong cái chuyến hành trình khám phá Semporna này. Đấy chính là Bukit Parapat, một ngọn đồi nhỏ nằm cách thị trấn tầm 20 phút lái xe và nằm giữa đường đi ra sân bay của bọn mình luôn nên rất là tiện. Rất ít khách du lịch biết đến cái địa điểm này. Phần lớn những người ghé thăm chỗ này đều là người local thôi. Ngọn núi này cũng không có quá cao và dễ đi. Chỉ mất tầm 15 phút là các bạn đã có thể leo tới đỉnh núi rồi. Và tại sao bọn mình lại hành xác thêm cái vụ leo núi này vào ngày cuối cùng? Thì lý do là nằm ở đây. Năm ngày 4 đêm ở Semporna trôi qua như một cơn gió. Nếu đây là mơ thì chắc là chả ai muốn tỉnh lại. Mỗi ngày là một cái trải nghiệm thú vị khác nhau. Mới ngày đi còn sáng sủa đẹp trai mà ngày về giờ tôi đen chẳng khác gì thằng thổ dân. Nói thế thôi, da đen thì có thể trắng lại, chứ tuổi trẻ quá rồi thì chúng ta lấy lại kiểu gì đấy. Cho nên là giờ cho tôi đi thêm 10 ngày nữa tôi vẫn đi. Vấn đề là không ai cho cả và chúng ta cũng phải làm việc để có thể đi chơi. Nên thôi, video về Semporna của tôi kết thúc tại đây nha. Hãy cứ tâm niệm là đoạn kết của chuyến phiêu lưu này là khởi đầu một chuyến phiêu lưu khác. Và chuyến phiêu lưu tiếp theo của tôi sẽ rơi vào tầm đầu tháng 9. Bật mí một xíu là địa điểm sắp tới mà tôi đi cũng là một hòn đảo thiên đường khác của Malaysia mà rất ít người biết đến. Hòn đảo ấy là chỗ nào thì các bạn bấm nút theo dõi nha. Bye bye.